biệt. Mà không có, có một điều phải nói là nếu mà không có bố mẹ và ba mẹ hai bên thì sẽ không có cái ngày vui ngày hôm nay. Cho nên là con muốn gửi lời cảm ơn đến bố mẹ và ba mẹ đã tác thành cho hai đứa tụi con, và cũng như là tạo điều kiện lúc nào cũng thương yêu và quan tâm cho tụi con từng chút một cho đến ngày hôm nay. Thì con rất là biết ơn với chuyện đó. One of the best things that happened in my life. I feel very lucky to have had the opportunity to meet you, to love and be loved, and from this moment on to be your other half. From this day onwards, I promise that I'll always give you love, joy and happiness, so that every day of your life will be filled with laughter instead of tears. I promise to always be your best friend, soulmate, confidante, supporter, an ear to listen to your stories, a hand to hold when you need support, and a shoulder for you to cry on. I promise to love you and your family as I do mine, and allow you to do the same for me. I promise my faithfulness and respect, patience and understanding, and thank you for being my happily ever after. Hai bác chúc cho hai cháu sắc cầm hòa hợp, trăm năm hạnh phúc. Trâm Anh đến nay đã quen nhau được 2 năm rồi. Lúc mới gặp thì thấy Trâm Anh cũng rất là dễ thương, rất là thông minh, sắc sảo và rất là family oriented, rất là gần gũi với gia đình. Và từ đó thì sau một thời gian quen biết và tìm hiểu thì Trung mới cảm mến và cả hai mới bắt đầu tiến tới tìm hiểu lẫn nhau xa hơn chút xíu. Thì những cái khó khăn trong lúc mới gặp nhau hoặc là trong cái thời gian mà cặp kè thì Trung với Trâm Anh là không có được ở chung một phố, cho nên những cái việc mà những đôi trai gái khác thường làm như cũng như là đi chơi này nọ hoặc là thì Trung không có làm được, và ngay cả ví dụ lúc mà Trâm Anh bị bệnh thì Trung không có để bên cạnh chăm sóc được. Cho nên tới cái ngày hôm nay là ngày cưới là rất là vui, tại vì cuối cùng thì cả hai cũng có thể ở lại chung, cùng sống chung với một mái nhà.
Hi, John Mang. Hi, Raymond. I'm saying this in English because I don't have the words to say in Vietnamese, but I just wanted to wish you a happy new life. I'm so excited for you. Thank you for having us. It's been so wonderful to spend some quality time with you, even though it hasn't been a long time. It's only just the beginning, and that I wish you all the love, best wishes, prosperity, and everything that I can think of right now, and that we'll meet again sooner rather than later. Thank you for having us, and have an amazing night. Hey Raymond, Tram, my name is Van. I just want to say congratulations on your wedding. It's been an amazing wedding so far. I want to wish you and Tram my best wishes in your future. I'm excited to see you guys in 2 weeks in Houston, to have a wedding in Houston, and I look forward to the future of hanging out with you guys back home in Houston. Congratulations again. Thank you. Raymond, em chào anh hạnh phúc.